Chào tất cả quý khách hàng trên toàn quốc. Hôm nay em Thanh xin giới thiệu mọi người một mã lốp công trình lắp cho dòng xe lu. Đó là mã lốp 7.50-16 10 bố nhé mọi người nhé, hàng Tidon Hàn Quốc, made in Korea nhé mọi người nhé. Mọi người lưu ý là không phải là lốp Hàn Quốc mà nhập từ Trung Quốc nhé. Nên quý khách hàng nào mà đang có nhu cầu mua lốp xe lu mã 7.50-16 hàng Hàn Quốc thì mọi người hãy liên hệ trực tiếp cho em Thanh nhé. Đây là lốp mới 100%, để kho nó hơi bụi một chút nên là mọi người đừng có lưu ý là nhầm là bên em Thanh bán lốp cũ nhé. Đấy, mọi người gọi trực tiếp cho em Thanh nhé, theo số điện thoại 0981 345 595. Xin cảm ơn mọi người đã xem video và ủng hộ.